anh em. Sau 2 tuần làm shipper chạy giải chóc vẫy, hôm nay Maximon sẽ mời anh em đi Mỹ, hay chính xác hơn là nước Mỹ hậu tận thế trong câu chuyện của Death Stranding nhé. Cho những ai chưa biết về game này hay chưa xem video giới thiệu trước của Maximon, thì Death Stranding được sản xuất bởi phù thủy làng game Hideo Kojima. Sau khi tan rã với Konami 4 năm trước, Death Stranding là tựa game đầu tiên đánh dấu sự trở lại từ chính Kojima và studio riêng của ông, Kojima Production. Và với cái mác ở Hideo Kojima Game quen thuộc, dĩ nhiên tham vọng của Death Stranding sẽ trở thành một tựa game có cốt truyện mang tầm vóc của một tác phẩm Hollywood như đàn anh của mình trước đó là Metal Gear. Không để anh em chờ lâu hơn nữa, chúng ta bắt đầu khám phá thế giới Death Stranding ngay nào. Một điều lưu ý là các khái niệm mới sẽ khá nhiều, nên anh em nhớ bật CC khi xem video cho dễ hiểu nhé. Mở đầu game là một câu trích dẫn trong tập truyện Nawa của nhà văn Kobo Abe, tạm dịch là sợi dây thần. Cây gậy và sợi dây thần là hai trong những công cụ lâu đời nhất của loài người. Cây gậy dùng để đánh đuổi cái xấu. Ngược lại, sợi dây được dùng để kéo những cái tốt về phía chúng ta. Có thể nói, ở đâu có sự xuất hiện của con người, ở đó sẽ luôn tồn tại sợi dây và cây gậy. Đây cũng là giá trị cốt lõi mà ông Kojima muốn người chơi cảm nhận trong Death Stranding. Từ khi con người tồn tại, chúng ta vốn đã phát triển theo hai hướng. Một là trở nên hòa đồng, chung sống với nhau, là sợi dây để kéo lẫn nhau đi lên. Hai là đấu đá lẫn nhau, vì lợi ích cá nhân mà bất chấp mọi thứ, trở thành cây gậy để tổn thương người khác. Đây như một lời dự báo trước rằng Death Stranding sẽ không phải là một tựa game chỉ đơn thuần máu me và bạo lực, mà cần phải có sự hợp tác thật sự giữa các người chơi với nhau mới có thể khám phá được những thông điệp được ẩn giấu trong nó. Đầu game có tổng cộng 2 vụ nổ quy mô lớn đã được nhắc tới. Đầu tiên là vụ nổ lớn Big Bang với 3 vai trò chính, tạo ra khái niệm thời gian không gian, tạo ra vũ trụ cùng hai mặt trời, và cuối cùng là tạo ra sự sống trên trái đất. Và rồi vụ nổ thứ hai đã xảy ra. Bối cảnh của trò chơi chính là thế giới sau khi chịu sự ảnh hưởng từ sự kiện này. Ngay từ đầu game, ta đã có thể hiểu được vì sao đây được gọi là thế giới hậu tận thế. Các cơn mưa vốn là hiện tượng tự nhiên trên trái đất, hiện nay lại được gọi là Timefall. Sở dĩ có cái tên này là vì chỉ cần chạm vào những hạt mưa, chúng lập tức bị lão hóa cực kỳ nhanh, thậm chí là chết ngay lập tức. Có thể nói, thanh xuân như một tách trà, 9 mùa một phát, hết bà thanh xuân. Nhưng đáng sợ hơn cả Timefall là sự hiện diện của một loài sinh vật bí ẩn vô hình, được gọi là PT. Chúng ta chỉ có thể phát hiện ra chúng từ những dấu chân giống chân số nhưng bự hơn nhiều. Ngoài ra, chúng chỉ hoạt động và săn mồi dưới cơn mưa Timefall. Vào lúc này thì nhân vật chính của chúng ta là anh shipper Sam Porter Bridge đang trên đường vận chuyển những kiện hàng thuốc thông minh thì bị bọn PT phát hiện. Anh liền ngồi lên con mô tô xịn xò để chạy trốn, vượt qua một khe vật để cắt giấu bọn chúng. May mắn là vẫn còn sống, nhưng chiếc xe thì đã rơi xuống vực. Và thế là Sam phải cút bộ từ đây. Great. Cơn mưa càng lúc càng nặng hạt, khiến Sam phải tạm trú mưa trong một cái hang. Bỗng nhiên, anh cảm nhận được có đủ PT ở quanh đây. Cơ thể của anh cũng phản ứng theo đó. Qua dấu hiệu là làn da của anh dần dần đỏ ửng lên và triệu chứng Cairo allergy. Có thể hiểu là diện chất Cairo tỏa ra từ người đủ PT. Dường như bản thân bọn PT này không thể nhìn thấy mọi thứ xung quanh.
nhưng chúng có thể săn con người bằng cách cảm nhận hơi thở và âm thanh. Lúc này, Sam gặp một cô gái bí ẩn tên là Fractal. Do đang trong tình huống nguy cấp, cả hai đều cố gắng nín thở và hạn chế cử động để né bọn PT. Sam bất ngờ khi Fractal nắm chặt lấy cánh tay anh. Do nhìn thấy anh đang chảy nước mắt, khiến Fractal phát hiện ra cả hai có một đặc điểm chung gọi là Dooms. Những người bị Dooms sẽ có các triệu chứng rõ ràng, dễ nhận biết như cứ tính da và rơi nước mắt trong vô thức. Và mức độ ảnh hưởng của Dooms được xếp loại dựa trên yếu tố tuyệt chủng Extinction Factor. Sam hiện ở cấp 2 nên chỉ có thể cảm nhận được sự xuất hiện của lũ PT chứ không thấy được chúng. What are you doing here? Trying to stay dry. Same as you. Time falls let up. My name is Fragile. Về phía Fractal, cô là một nạn nhân của Timefall và hậu quả là cô bị lão hóa từ phần cổ đến ngón tay. Hiện cô đang vận hành công ty chuyển phát Fractal Express Porter, và cô ngỏ lời mời Sam đến làm việc cho mình. Nhưng Sam đã từ chối. the man who delivers. Ngoài ra, Fractal còn sở hữu những con sâu nhỏ kinh tởm gọi là Cryptobiote, có thể ngăn chặn quá trình lão hóa diễn ra khi nuốt vào. Và đặc biệt hơn là có khả năng dịch chuyển tức thời. Sau này, To buy it chúng ta sẽ được tìm hiểu rõ hơn về Cryptobiote và khả năng đặc biệt của cô. headed into town. Watch yourself. Those things never stay gone for long. Nói về Sam, hiện anh đang làm công việc shipper tự do cho công ty vận chuyển hàng hóa Bridge. Anh luôn mang bên mình một bức ảnh có vẻ rất quan trọng. Nhưng hai người phụ nữ trong ảnh là ai? Và chúng ta sẽ sớm được biết. The time fall fast forwards whatever it touches. But it can't wash everything away. The past just won't let go. I'll see you around. Sam Porter Bridget.
Sau khi vượt qua đoạn đường cam go, anh đã cho thành công kiện hàng đến thành phố Central Knox City. Nhưng chưa kịp thở thì anh gặp Igor, trực thuộc bộ phận xử lý tử thi của Rich. Special commission for Sam Porter Bridges. Priority 1. Ông cho biết hiện công ty đang có một thi thể từ một vụ tự sát cần phải xử lý ngay. Not the touch. Nhưng do vị trí công ty nằm gần với thị trấn, Said you had some. nên nếu như hỏa thiêu thi thể tại đây sẽ làm phát tán một thứ chất gọi là carolium vào không khí. Gotta get a move on. Mà theo cách nói của ông thì nó có vẻ sẽ gây ảnh hưởng xấu cho thị trấn. Cho nên việc tiêu sát sẽ được thực hiện ở một lò thiêu nằm ở phía bắc. Nhưng đoạn đường dẫn đến đó là đầy rẫy bọn BT. You don't know the exact. Chắc hẳn các anh em cũng thắc mắc rằng tại sao phải hỏa thiêu thi thể chứ không thể đem chôn nhỉ? Sam nói rằng thi thể đã bắt đầu phân hủy. Sick. Nếu không tiêu sát kịp thời, nó sẽ phát nổ và các vùng này sẽ trở thành bình địa. To be found them at all. Chính vì sự nguy hiểm mang tính tiên thoi lương nan này, Who knows what Igor chỉ còn cách duy nhất là đem cái xác đến phía bắc như dự định. Và chuyến đi này sẽ cần một Dooms như Sam đi cùng để đối phó với bọn BT. This route's crawling with BTs. Sure you can't use another? I wish I could, but there's no time. Để tăng khả năng sống sót cho hai người, Igor nói rằng Sam nên lấy thêm một thứ gọi là Bridge Baby, gọi tắt là BB, một máy trợ sinh nhỏ và bên trong là một đứa bé còn sống. Nguồn gốc của bé chỉ được Sam diễn tả ngắn gọn là gắn liền với thế giới bên kia. Nhưng lời nói của anh có vẻ sợ hãi. Có thể là sợ sức mạnh kỳ lạ của bé, hoặc là sợ khi nhắc đến cái thế giới bên kia. We're plugging in. Nhưng dù sao thì với sự xuất hiện của bé, Sam cũng đã đồng ý lên đường chuyển hàng cùng với Igor. Roll out. Well, the world was different Trên đường when I đi, was a kid. chúng ta sẽ được nghe Igor kể những câu chuyện khi ông còn trẻ Anybody về một nước Mỹ phồn vinh mà chúng ta đều quen thuộc, nơi mà cuộc sống rất dễ dàng. who's like yourself. Mọi người có thể tự do đi lại bằng mọi phương tiện như máy bay, tàu thuyền, thậm chí là ra nước ngoài. Nhưng hiện tại, Countries. nước Mỹ đã bị hủy hoại nặng nề với một mối đe dọa mang tên Death Stranding. Hậu quả của nó đã vượt xa những điều tồi tệ nhất mà con người có thể tưởng tượng ra. Giờ đây cảnh vật xung quanh trơ trọi và hoang tàn, đến mức thế hệ sau này nghĩ rằng những câu chuyện của cha chú nó là hoang đường. Và dù cho nhân phẩm có cao đến mức may mắn thoát khỏi Death Stranding, thì vẫn còn có hàng tai họa khác như những cơn mưa Titanfall, hay là lũ sinh vật chuyên săn con người, Beach Thing, tên đầy đủ của BT. Thế giới của sự sống và cái chết giờ đây trộn lẫn vào nhau. Tất cả mọi thứ tuyệt vọng đến nỗi người dân chưa thể co cụm trong khu trú ẩn. Nhưng lúc này, những shipper như Sam lại là những người dám liều mạng để kết nối các thành phố lại với nhau, để có thể tái kiến thiết lại xã hội là người. Son of a bitch. Rainbow. How much further to the incinerator? This guy's about to pop. Shit. We're gonna have to cut to the BTs. Và không cần chờ lâu để chúng thấy được tầm nguy hiểm của các hiểm họa trong thế giới này. Một cơn mưa Titanfall bất chợt ập tới, và mưa cũng là thời điểm mà lũ BT hoạt động mạnh hơn. Nhưng tài xế còn chưa kịp tăng tốc thì chiếc xe đã bị bọn BT chặn lại. Chúng đã nghe tiếng động cơ và nhanh chóng tấn công lên tài xế xấu số, khiến cho chiếc xe bị lật nhau và mọi người bị bất tỉnh. Khi tỉnh dậy, Sam phát hiện ra cái xác sắp sửa nổ và sẽ thải ra carolium có thể gây nguy hiểm cho những người xung quanh. Trong khi Igor đang cố gắng cứu anh tài xế thoát khỏi chiếc xe đang đẩy anh ta. Do tiếp xúc với cơn mưa nên khuôn mặt bắt tay đã biến thành một ông lão. Bất thình lình,
Sam cảm nhận được bọn BT đã xuất hiện. Anh liền cảnh báo hai người đàn ông giữ im lặng và ngừng thở. Đã quá trễ cho việc xử lý cái xác. Các chất màu vàng trên khuôn mặt thi thể dần dần bị thổi vào không trung, có lẽ chính là Carolium được Igor nhắc đến. Trong khi phần thi thể còn lại phân rã và hòa trộn với mặt đất bên dưới. Nhưng không chỉ dừng lại đó, một con BT khác với kích cỡ khổng lồ vừa được tạo ra từ khi phân hủy cái xác. Bác tài xấu số đã trở thành con mồi cho con BT đó, và những tiếng la hét đầy đau đớn của anh ta đã dẫn dụ bọn BT ban nãy quay lại. Bỗng dưng, một kẻ lạ mặt xuất hiện với chiếc bình chứa BB có màu đỏ như máu, và mặt đất xung quanh bắt đầu tràn ngập thứ chất lỏng màu đen giống như nhựa đường. Phía dưới lớp nhựa đen đó là những linh hồn từ thế giới bên kia đang cố gắng lôi kéo Igor xuống cùng với chúng. Bằng những nỗ lực cuối cùng, Igor ném BB về phía Sam và cố gắng tự sát để không trở thành chất xúc tác cho chuỗi phản ứng phát nổ sinh ra Carolium của kẻ địch xung quanh. Nhưng ông đã bị hút dần lên trời, và mọi cố gắng của ông lúc này đều chỉ là vô nghĩa. Bằng cách nào đó, Sam nó nhìn thấy được hình dạng của tên BT ấy. Nó to lớn như một cái tay tinh khổng lồ, với những sợi xúc tu siêu dài từ cái đầu của nó. Ngay lúc con BT nuốt chửng Igor, một vụ nổ được gọi là void out đã xảy ra ngay cái đầu của nó và lan rộng ra xung quanh. Sam bị cuốn vào trong vụ nổ và mọi thứ chìm vào bóng tối. Lúc tỉnh dậy, anh đã nằm trên bờ biển. Nhưng đây không phải là bờ biển bình thường. Nó được gọi là The Beach và là nguồn gốc của lũ BT. Nơi đây giống như là ranh giới giữa sự sống và cái chết, đồng thời không chịu tác động của thời gian. Bên cạnh Sam là bình chứa của bé BB đã bị vỡ. Anh ôm bé vào lòng và khóc, như thể anh vừa nhớ lại một ký ức đau buồn trong quá khứ. Và rồi bỗng nhiên, bé bắt đầu trở nên vô hình. Có một cô gái bí ẩn ngân ngay giai điệu bài London Bridge is falling down, nhưng tông điệu có phần hơi kinh dị, và bước dần về phía biển khơi. Bài hát như miêu tả trò chơi trẻ con tương tự cho Thiên Đàng Địa Ngục của trẻ em Việt Nam. Hai đứa trẻ được chọn nắm tay nhau nâng lên thành hình vòng cung như chiếc cầu và hát một bài đồng dao. Những đứa trẻ khác sẽ rồng rắn đi qua chiếc cầu đó,
Và khi bài đồng dao kết thúc thì chiếc cầu sập xuống bắt một đứa trẻ. Nhưng bài hát này còn mang một ý nghĩa khác rùng rợn hơn. Nó không đơn giản là một trò chơi, mà dường như đang thuật lại nghi thức Bagan ngày xưa, chôn sống một đứa trẻ vào trong một cái cầu để chứng nghiệm cho cầu không bị sập. Sam cố gắng đuổi theo cô ta, nhưng rồi tuột chân chìm vào một vùng biển kỳ lạ tràn ngập người chết. Hóa ra anh đã chết trong vụ nổ lúc nãy, nhưng anh có một khả năng đặc biệt. Khi anh chết đi, linh hồn của anh sẽ đến một nơi gọi là Sim, ranh giới sinh tử. Anh vẫn có thể hồi sinh trở lại nếu như linh hồn của anh tìm được đường quay về với thân xác của mình thông qua The Strand, sợi dây sinh mệnh. Khả năng đặc biệt đó của anh được gọi là Repatriate, hồi hương. Trong khi anh quay trở về với thực tại, anh nhìn thấy những ký ức mơ hồ về người đàn ông tự xưng là cha đang vô cùng lo lắng cho anh. BB, can you hear me? Can you hear me? It's Daddy. Khi Sam tỉnh dậy, mọi thứ xung quanh chỉ còn tro bụi. Vụ nổ khủng khiếp đã hủy diệt tất cả mọi thứ, và trên mặt đất chỉ còn là một hố trũng như miệng núi lửa. Anh em hẳn vẫn còn nhớ cô nói. Và rồi, vụ nổ thứ hai đã xảy ra ở đầu game chứ. Đây chính là hậu quả của vụ nổ đó. Đây chính là kết thúc của loài người. Đây chính là Death Stranding. Once there was an explosion. A bang which gave rise to life as we know it. And then came the next explosion. An explosion that will be our last. Sau khi sống lại, Sam phát hiện mình đang bị còng tay trong một căn phòng lạ. Một người đàn ông lạ mặt đã đến chào và hỏi anh rằng cảm giác chết đi sống lại nó ra sao. Rồi ông tự xưng mình là một bác sĩ, hay đúng hơn là một điều tra viên với tên gọi Deadman, tức là người chết. Originally. Call me Deadman. I'm well acquainted with the dead. Not like you, of course. Contrary to Dù the rằng ông cũng như Sam, never chưa bao giờ thật sự chết đi. Còn có thể ông đã tạo thành được cái xác chết và các tế bào gốc đa năng. advise against that. Có lẽ vì vậy mà ông mới được gọi là người chết. But I can Điều này assure đồng nghĩa với việc ông không có mẹ protection. và không được sinh ra như những con người bình thường. Vì thế, ông còn được biết đến với biệt danh quái vật của Frankenstein. Different handcuffs. Ông giải thích rằng cái còng số 8 trên tay Sam thật ra là một thiết bị tiên tiến dùng để kết nối những thành viên của Rich lại với nhau bằng cách đeo chiếc còng và ấn chạm nó vào da của mình. Against your skin. Thiết bị sẽ được liên kết với cơ thể của Sam và mọi người trong tổ chức sẽ có thể theo dõi và giúp đỡ anh những lúc cần thiết. Relax. That just means your body's got a good connection to the cufflink. Look, look. The cuffs will watch over you 24 hours a day. That is to say, we will. We're here to help. What the hell? Từ lúc Sam chết đi cho đến lúc anh tỉnh lại thì đã 2 ngày trôi qua. Time. Trong lúc đó, The liberty nhóm của Deadman đã nhanh chóng thu thập mọi chất lỏng từ cơ thể của anh. from you. You're a repatriate. Sau khi nghiên cứu, That makes you họ kết luận very anh chính là một người hồi hương. Và khả năng này khiến anh trở nên đặc biệt. Còn Central Knox City đã bị xóa sổ hoàn toàn bởi vụ nổ vôi ao. special. Obliterated. Thứ còn sót lại chỉ là một cái hố bự khổng lồ.
không may mắn như Sam. Over, man. Tất cả mọi người bao gồm This is a đội xử lý xác chết, nhóm của Deadman, trụ sở chính Bridge to get it và toàn bộ thị chính Rutherford đều đã bốc hơi. reasons. Cả cái bình chứa của bé Baby cũng hư hỏng Is it all right? We're at our base. do trụ sở chính đã bị xóa sổ. Now, Nên hiện tại mọi công việc của tổ chức đang bị trì trệ. our new headquarters Rất may là ban giám đốc đã không ở đó khi xảy ra vụ nổ, nên cơ quan đầu não của tổ chức xem như vẫn còn nguyên vẹn. Hiện tại, Sam đang ở Capital Knox City, has been decimated. đồng thời sẽ là trụ sở chính mới của Bridge. There's only so Căn nguyên là thành phố Sudbury. in 2 days. Things here are a mess. Trên tay của Sam, ngoài cái dấu hàng màu đen mờ nhạt do việc hồi hương để lại, Stencil còn có một dấu tay khá rõ ngay phía dưới. patriated? Chính là dấu tay của Fragile đã để lại cho anh từ lần đầu gặp nhau. Theo như Deadman, Mark from. Sam bị một căn bệnh gọi là aphenphosphobia, tạm gọi là hội chứng sợ bị chạm vào, về mặt vật lý hoặc cảm xúc. Aphenphosphobia. No wonder you were out there alone, where no one could touch you. Rồi Deadman giao cho anh một nhiệm vụ khẩn cấp, Urgent delivery. đó là giao morphine đến khu biệt lập để chữa bệnh cho tổng thống Mỹ. Bring the president Hóa ra, some morphine. vị lãnh tụ của đất nước này vẫn chưa chết. What president? America's gone. You talking about the mayor of Central Knot? No, not the mayor. America lives on, Sam. Nhưng chỉ là chưa thôi, President. vì bà đang trong giai đoạn cuối của ung thư. Stages of Deadman cũng đang ở khu biệt lập cùng tổng thống, condition. và ông đang dùng hình ảnh ba chiều để giao tiếp với Sam. Why me? Because I'm not really here. Apologies. This is just a chirogram. Come on. You got morphine there. What's this about? Tell me the truth. The truth, Sam, is Mặt that khác, America's last tổng president thống cũng muốn đích thân được gặp Sam, khiến cho anh suy xét mức độ quan trọng và đồng ý thực hiện nhiệm vụ này. to say no. Very good. I'll see you in the isolation ward. If the president hadn't required special treatment, she would have never left. And if she hadn't, we wouldn't have either. Sau khi đến khu biệt lập của tòa nhà tạm giác, Sam đã được Deadman bằng sứ bằng thịt tiếp đón. Nhưng có lẽ Sam đã chậm chân. Tổng thống giờ đây như đèn cạn dầu. My mistake. Morphine như giúp bà xoa dịu cơn đau, để bà có thể trò chuyện cùng Sam trong những phút cuối cuộc đời mình. I'm afraid the president's condition has deteriorated. Thank you. This will help to ease the pain. And allow her to speak with you in these final moments. Her? The first and last female president of the United States. Surely you remember her. She raised you. You're not exactly dressed for a reunion. Take that off before you come inside. Bước vào căn phòng, Sam gặp lại một người quen cũ đã cách biệt hơn 10 năm, chính là giám đốc của Bridge, Presidents. đồng thời là cánh tay phải của tổng thống với biệt danh Die Hard Man. Die Hard Man? Nhìn thấy Sam, anh ta bỗng nói, Been, Sam. nhìn vào chúng ta này, Years. nhưng cây quá gì bất tử tụ họp trong hoàn cảnh như thế này. A bunch of deathless. Câu nói đầy ẩn ý kia thật khiến mình tò mò. Không rõ anh ta có phải là một người hồi hương như Sam hay không. See you two. President's waiting. We'll leave you two alone. Con người phụ nữ đã hấp hối trên giường bệnh,
Không ngờ lại là mẹ ruột của Sam, người tổng thống đầu tiên và cuối cùng của nước Mỹ, bà Richard. Và bà nói với con trai những viên ngôn cuối cùng về một cô gái mà ba đã không gặp suốt 3 năm trời tên là Amelie, người luôn kiên trì đi về phía Tây với mục đích xây dựng lại đất nước. Bà mong rằng Sam sẽ hỗ trợ cho cô ta vì bà tin vào anh, cũng như việc nếu như không đoàn kết lại với nhau thì nhân loại sẽ diệt vong. Nhưng có vẻ Sam không ưa mẹ mình như bà nghĩ. Not anymore. Trong khi Richard đang hy vọng nước Mỹ sẽ hồi sinh trở lại thành một cường quốc, thì Sam lại cho rằng mọi người không cần đất nước nào nữa cả, và bà chỉ là tổng thống của một thứ rác rưởi. Trong khi tranh cãi, Richard đã rơi xuống giường và để hở ra cho vết thương của bà. Tuy nhiên, vết thương ấy không chảy máu đỏ như con người, mà lại chảy ra thứ chất lỏng màu đen như chất nhựa đường đen của lũ xác chết. So you are willing to help me? No, I... Và câu cuối mà bà nói với Sam đó là bà yêu anh và sẽ chờ đợi anh ở bờ biển, The Beach, Wait for you on the beach. bờ biển của sự sống và cái chết. Một lời chăn chối cũng đầy ẩn ý. Có lẽ bà vốn đã biết Sam là một người hồi hương từ lâu. Madam President! Doctor, we need your help. Nhờ sự kiện này mà một phần bí ẩn về tấm hình mà Sam luôn giữ bên người đã được giải mã. Người ở giữa hóa ra chính là Richard, mẹ của Sam. Duy nhất người còn lại là một người phụ nữ đang có thai, với khuôn mặt bị phai mờ đến giờ vẫn chưa rõ là ai. Không biết vì sao Sam lại có ác cảm với sự tồn tại của nước Mỹ. The president is dead. Nhưng tuy anh đã buông lời đã kích mẹ mình, Bridges is thì việc anh luôn giữ tấm ảnh đã chứng minh rằng here. Doesn't trong anh vẫn còn phần nào đó sự yêu thương dành cho bà. Yes, Director. But there's still the matter of the Tâm trạng rối bời của Sam lúc này càng trở nên bấn loạn hơn khi anh được biết từ lúc anh đang chiếc còng, We've got that có nghĩa là anh đã đồng ý tái thiết lại nước Mỹ và trở thành thành viên chính thức của Bridge. Nói chẳng ra, anh đã bị chê sọ khá là đau. Sam, before she died, the president made a contract with you. What are you talking about? As a member of Bridges, you're gonna work with the rest of us to rebuild America. You think you can recruit me? Like she tried to? Well, she succeeded. Look at your wrist. If that's not symbolic, I don't know what is. Thật nực cười khi mà Senan giúp đỡ khôi phục nhân loại, vậy mà chính anh là bị tước đoạt đi nhân quyền của mình. Nhưng Sam không có thời gian để chửi thề, vì cái xác của bà Richard cần được hỏa thiêu trước 48 giờ. Nếu không, khi nó phân hủy sẽ tạo ra một con BT khác. This place will Và turn tệ into hơn, a crater. nó có thêm một cái hố khổng lồ nữa. To do. Ngoài ra, việc này cần làm trong bí mật, vì Richard là lãnh tụ tinh thần của đất nước. Nếu tin này lộ ra thì tia sáng cuối cùng của người dân trong cái thế giới tuyệt vọng này sẽ sụp đổ. But the president's body has to be burned. Sau khi cái xác được thiêu, chất Caroleum đã bốc lên tạo ra cầu vồng. Nói tiếp theo là cơn mưa tham phone quái ác. Ngoài thi thể bà Richard,
Còn có một kiên hang khác cần được tiêu hủy, chính là bình chứa bé BB trước đây của Sam. Và Sam lại không nỡ ra tay. But it's still alive. It can't be repaired, and it can't survive outside the pod. Pity it if you want, but the decision has been made. It has to go. The director approved the order. Lúc ấy, cơn mưa và nồng độ Caerolium đậm đặc đã kéo bọn BT bao vây tòa nhà. Trong tình thế nguy cấp, Sam đã kết nối bình chứa bé BB cũ vào người anh. Và anh lại thấy những ký ức về người đàn ông ấy. Mục đích kết nối với bé là để khởi động Ultra Deck, thiết bị hỗ trợ cảm biến BT được gắn trên vai của anh. Start. Khi đã có đồ nghề, anh liền cùng bé BB nhanh chóng thoát khỏi tòa nhà và quay trở về Capital North City. Quả là một kỳ tích khi cả Sam và bé đều quay trở lại căn cứ an toàn. Bởi lẽ khi một người nào đó có Dooms kết nối với bé BB, cảm xúc và ký ức của người kết nối sẽ bị phóng đại, khiến nỗi sợ và sự căng thẳng tăng cao. Nguy hiểm hơn, nó có thể dịch chuyển người đó đến một nơi hoàn toàn xa lạ và họ không thể quay lại nữa. Sam, I thought I told you Dooms and BBs were a dangerous combination. Dù vậy, Sam vẫn quyết định giữ bé BB bên mình vì anh không xem bé là một công cụ mà như một bộ phận không thể thiếu trên cơ thể. Giao lại bé BB cho Deadman chăm sóc và bảo trì. Is this about BB-28? Go fuck yourself. I'm not your errand boy. Anh trở về phòng mình và thiếp đi sau một ngày dài. Sau khi thức dậy, Sam bị gọi đến văn phòng tổng thống. Good morning, Sam. Sam, this is Die Hardman. There's a private room set aside for your use. Bridgesburg. Take a moment to clean up, wash all that chiralium off, then come to the president's office. Sam, listen to me. Da Hatman cho anh biết America. giấc mơ khôi phục nước Mỹ vẫn sẽ tiếp tục với một niềm hy vọng mới. Đó là Amelie. This is the face of our new hope. Our new America. Amelie. My mother may be gone, but I'm here. Dù đã cách biệt 10 năm, nhưng cô không hề già đi chút nào. Bởi theo như cô nói, thì cơ thể thật của cô hiện vẫn nằm trên bờ biển. He knows why. My body's still on the beach. I don't get to grow older. So you're serious then about reconnecting everyone and everything? Amelie vốn là chị ruột của Sam. 10 năm trước,
Cô đã cùng với một số người khác đi về phía Tây với mục đích kết nối các thành phố lại thành một nước Mỹ thống nhất, gọi tắt là UCA, United States of America. Mỗi nơi cô đi qua, cô đều cố gắng kết nối cho bán đi lại thành một cộng đồng và để lại các thành viên trong đoàn để giúp đỡ họ. Behind our own people to help them. It took us 3 years, but we managed to make it all the way to Edge Knot City. All the way to the Pacific. Jesus. Yeah. Nhưng khi đến thành phố cuối cùng nằm sát bờ biển Thái Bình Dương là Edge Knot City, Was wiped out. thì đoàn của cô bị tấn công. Was taken. May là cô vẫn an toàn, nhưng lại bị giam lỏng và không thể liên lạc với mọi người bên ngoài. Những người cai trị ở đây cho rằng họ muốn tiếp tục giữ gìn nền độc lập cho thành phố, nên đã giam giữ Emily lại để đảm bảo cho điều đó. Họ được gọi là Homo Demon, Who are these thuộc nhóm phiến quân ly khai, nhưng thực chất là một nhóm khủng bố chuyên đi giết người nhằm tạo ra những vụ nổ vôi ao. Run, Edge Knot. Và không chỉ riêng Edge Knot, I've heard of them. nhiều thành phố khác cũng thể hiện rằng họ muốn được tồn tại độc lập. People leaving craters. Còn về phía những thành phố đã quyết định liên kết với nhau, Finish. các nhân viên của Rich đã tạo ra một mạng lưới liên kết gọi là Cairo Network để có thể chia sẻ thông tin cho nhau. Setting up Nhưng hiện tại, terminals. chúng vẫn còn đang hoạt động độc lập vì còn thiếu một thiết bị gọi là Qubit để đưa cái điện máy online và kết nối lại với nhau thành mạng lưới Cairo. Nhiệm vụ mà Da Hatman cùng Amelie đang thuyết phục Sam thực hiện chính là đi đến những nơi ấy để hoàn thành nốt công việc dang dở mà Amelie đã bắt đầu, Necessary security đồng thời giải cứu cô trở về. protocols to integrate a terminal into the Cairo web. Take the Cupid West, Sam, and reconnect the people of our great nation. Would you put all men Sam cho rằng việc này sẽ không đi đến đâu, better than the demon? rồi họ cũng sẽ giống như bọn Demon, Kind of cult. sử dụng bạo lực, xiềng xích để kiểm soát người khác, giống như cái thiết bị còng tay mà chính anh đang đeo. Ngay lập tức, Sam dứt khoát từ chối nhiệm vụ và anh không muốn dính dáng gì đến họ nữa. I'm not getting involved with you or anyone else ever again. Wait! See? It's like I'm not even here. Same as it ever was. Hold on. Stop. Bước ra khỏi phòng, You don't have to connect. Deadman trả lại cho Sam bé BB sau khi đã sửa chữa và nâng cấp để tăng sự ổn định khi liên kết. Various adjustments and fine tuning for your benefit. You can use it again. For once, it would seem that Dooms and BBs are a good combination. Or perhaps the two of you have something of an affinity for one another. Khi Sam chìm vào giấc ngủ, anh lại lạc vào bờ biển và gặp được Amelie. Một lần nữa, cô cố gắng thuyết phục anh rằng dù anh có chối bỏ như thế nào thì cả hai vẫn là gia đình. Cô hy vọng rằng anh sẽ quay trở lại. Có thể là quay trở lại với gia đình, nhưng cũng có thể cô đang ẩn ý muốn anh sẽ trở lại như anh của ngày xưa. Listen, you are Sam Strand. Not anymore. Liệu anh shipper có dễ dàng thay đổi ý định như vậy? Bridges. Và những sự kiện đen tối gì đã xảy ra trong quá khứ của anh? Hãy chờ đón phần sau nhé. Word, Strand. Anh em có thể vào group của Maximon để bàn luận. Và đừng quên like và subscribe để chờ phần tiếp theo nhé. Stranding Hẹn gặp lại anh em ở video sau. on the shore. And being stranded is when you can't go home. I'm stranded now, Sam. Here on the shore of the Pacific. Thousands of miles away, but our bond still holds. You're free, but we're still connected. Don't tell me we're not.